Xin chào các bạn. Trong lịch sử SEA Games, nhắc đến những cuộc đối đầu căng thẳng nhất, Việt Nam, Thái Lan luôn là cái tên khiến khán giả nín thở. Tuy nhiên năm nay ngoài chuyên môn, các vận động viên còn đối diện với nhiều thử thách hơn. Nhiều lần camera quay lại được những màn gian lận tinh vi khiến vận động viên ôm nỗi uất hận khi mất đi danh hiệu, khiến các trưởng bộ môn kéo nhau đi kiện cáo vì những sai lầm và thiên vị từ nước chủ nhà. Hôm nay, hãy cùng Thế giới hôm nay nhìn lại 10 màn gian lận bá đạo nhất của Thái Lan tại SEA Games 33 khiến các nước ngán ngẩm. Đòi lại huy chương vàng SEA Games đầu tiên cho Việt Nam. Nó có 3 lỗi mà trọng tài bỏ qua. Thế à? Mình quay cái góc lực. Thái Lan xử ép Việt Nam mọi người ơi. Họ 3 lỗi. Như vậy là đối thủ đã mắc 3 lỗi và vừa xong trọng tài đã sai, nên là bây giờ chúng ta đang khiếu nại nhé, để xem là liệu có lấy được huy chương vàng đầu tiên cho Việt Nam không. Cả anh chị em phóng viên đang đi theo, hy vọng. Game liên quân. Một trong những phát hiện làm bẻ mạnh nhất của người Thái ở lần SEA Games này chính là màn gian lận của game thủ liên quân. Cụ thể, Nafat Warasin là một nữ vận động viên thuộc đội tuyển Liên quân Mobile của Thái Lan. Cô thi đấu ở vị trí xạ thủ trong đội hình đội tuyển nữ quốc gia và được biết đến trong cộng đồng người chơi Liên quân Thái Lan với biệt danh Tokyo Girl. Nafat không phải là cái tên mới trong làng eSports nước này. Trong trận đấu gặp đội tuyển Việt Nam diễn ra ngày 15 tháng 12, 2025, Nafat đã bị phát hiện sử dụng phần mềm của bên thứ ba. Điều khiến dư luận phẫn nộ hơn cả là cách nữ tuyển thủ người Thái thực hiện hành vi gian lận ngay trước sự giám sát của tổ trọng tài. Với nickname Tokyo Girl, cô đã sử dụng phần mềm bên thứ ba nhờ một người khác đăng nhập tài khoản và trực tiếp thi đấu thay mình. Sau đó, truyền hình ảnh trận đấu qua Discord. Sau khi hành vi gian lận bị xác nhận, nữ tuyển thủ này nhận án cấm thi đấu trọn đời từ ban tổ chức và đơn vị quản lý. Thậm chí, cô nàng còn phải đối mặt với án hình sự nếu mục đích của việc gian lận có liên quan đến tài chính và mức độ gây hậu quả của hành vi gian lận mà cô nàng gây ra. Võ sĩ Pencastilat. Trong trận bán kết Pencastilat hạng 60kg nam SEA Games 33, khi võ sĩ Việt Nam đang dẫn trước với tỷ số cách biệt 55-34, trong bối cảnh thời gian thi đấu chỉ còn tính bằng giây và đối thủ gần như không có bất kỳ cơ hội nào để lật ngược thế cờ, thì một tình huống gây phẫn nộ đã xảy ra. Võ sĩ chủ nhà Thái Lan Janjarong Thinapat đã dùng khổ nhục kế, có thể nói là hèn hạ nhất mọi thời đại. Khi trận đấu chỉ còn 4 giây, trong một pha ra đòn cuối, võ sĩ Việt Nam tung cú đá về phía đối thủ, còn Janjarong đột ngột hạ thấp người. Điều này khiến cú đá của Văn Kiên trúng cổ đối thủ. Hệ quả là võ sĩ Việt Nam bị xử thua. Dù anh hoàn toàn không có chú ý phạm luật, khoảnh khắc anh khóc nghẹn khi rời sàn đấu khiến người hâm mộ không khỏi đau lòng. Bởi phía sau giọt nước mắt ấy là cả một quãng thanh xuân miệt mài tập luyện, là giấc mơ chung kết, huy chương vàng và niềm hy vọng về một tương lai tốt đẹp hơn nhờ thể thao đỉnh cao. Tất cả dường như bị cướp đi chỉ bởi một chiêu trò phi thể thao và những quyết định gây tranh cãi. Và rồi, võ sĩ Việt Nam lại phải bắt đầu lại, tiếp tục tập luyện, tiếp tục chờ đợi SEA Games lần sau. Nhưng nỗi lo vẫn còn đó, liệu những kịch bản cũ có tiếp tục lặp lại ở một quốc gia khác, trên một sàn đấu khác? Khác với Việt Nam, trước đó, ở môn Pencastilat, đoàn Malaysia cũng cho rằng vận động viên của họ bị xử ép. Họ phản ứng cực mạnh, tấn công cả trọng tài. Bởi họ cho rằng cuộc đời của một vận động viên không thể bị váy bận bởi sự bất công và thiên vị. Bóng đá nữ. Đội tuyển nữ Việt Nam đã phải nhận một sự bất công khó có thể chấp nhận. Ngay trong trận chung kết, nơi lẽ ra vinh quang phải thuộc về những con người xứng đáng nhất, bàn thắng của Nguyễn Thị Bích Thùy, một pha lập công đẹp, quan trọng và có thể xem là khoảnh khắc rực rỡ nhất trong sự nghiệp của cô, lại bị trọng tài tước bỏ một cách đầy vô lý. Không chỉ một bàn thắng bị xóa sổ, mà cả huy chương vàng danh giá cũng theo đó rời khỏi tay đội tuyển nữ Việt Nam, dù họ đã chiến đấu bằng tất cả niềm tin và khát vọng. Phía sau quyết định sai lầm ấy là bao nhiêu hy vọng bị dập tắt, hy vọng của các cầu thủ, của gia đình nơi quê nhà đang theo dõi từng bước chạy, và của hàng triệu người hâm mộ tin rằng công sức rồi sẽ được đền đáp xứng đáng. Nhiều cổ động viên Thái Lan cũng bày tỏ sự tiếc nuối, nhưng nỗi đau ấy làm sao có thể nguôi ngoai khi cuộc đời của một vận động viên chỉ có rất ít lần được bước vào chung kết SEA Games.
Đáng buồn hơn, với bóng đá nữ, một tấm huy chương không chỉ là danh dự, đó còn là cơ hội để cuộc sống của các cầu thủ tốt hơn. Là tiền thưởng, là sự ghi nhận giúp họ bớt đi gánh nặng mưu sinh. Ít ai biết rằng, để theo đuổi đam mê săn cỏ, nhiều cầu thủ nữ Việt Nam từng phải đi làm công nhân, sống trong những khu tập thể cũ kỹ, chét chiêu từng đồng để được tiếp tục thi đấu. Những đôi mắt đượm buồn sau trận chung kết không chỉ là nỗi tiếc nuối của một trận thua, đó là nỗi đau của những con người đã hy sinh rất nhiều, nhưng lại bị cướp đi thành quả bởi sự cố ý sai lầm của trọng tài. Nhảy audition. Nếu bạn từng đam mê game audition, chắc chắn bạn thuộc thế hệ 8X, 9X, những người lớn lên cùng quán net, bàn phím cũ và những bản nhạc quen thuộc trước năm 2010. Thời điểm ấy, audition không chỉ là một trò chơi, mà là một phong trào, một phần ký ức thanh xuân của cả một thế hệ. Tuy nhiên, sau năm 2010, khi các dòng game mới bùng nổ, audition dần mất đi sức hút, ít người chơi hơn và gần như lui vào dĩ vãng tại Việt Nam. Thế nhưng ở Thái Lan, audition vẫn được duy trì và phát triển. Để gia tăng số lượng huy chương, nước chủ nhà đã đưa bộ môn này vào thi đấu eSports tại SEA Games. Với tham vọng gom vàng nhờ lợi thế sân nhà và phong trào còn mạnh. Điều không ai ngờ tới là Việt Nam lại mang ra thi đấu một dàn vận động viên thuộc thế hệ 8X, 9X đời đầu, những người đã gắn bó với audition gần 2 thập kỷ. Các vận động viên Việt Nam không chỉ thi đấu bằng kỹ năng mà bằng 19, 20 năm kinh nghiệm, bằng phản xạ được tôi luyện từ thời game còn chưa có khái niệm eSports chuyên nghiệp. Chính sự dày dạn ấy khiến đối thủ phải khiếp vía. Kết quả là kế hoạch giành trọn huy chương vàng ở audition của nước chủ nhà thất bại toàn tập, khi audition trở thành sân khấu tỏa sáng của các vận động viên Việt Nam. Bowling. Tại SEA Games, môn bowling cũng chứng kiến một câu chuyện khiến dư luận không khỏi bức xúc. Vận động viên 16 tuổi Trần Hoàng Khôi gặp đối thủ chủ nhà Napat Pushpanikokul tại bán kết. Khi đang giận với các biệt lớn và chuẩn bị thắng Napat, Hoàng Khôi nhận được thông tin từ ban tổ chức rằng họ xếp cặp nhầm ở vòng bán kết. Dù quyết định của ban tổ chức gây tranh cãi, đại diện Việt Nam vẫn chấp nhận đấu lại với vận động viên khác. Và mọi chuyện ai cũng biết, Việt Nam vẫn vào chung kết. Trong khi vận động viên Thái đáng lẽ bị loại, nhưng nhờ thi đấu với đối thủ khác nên được vào chung kết gặp lại Hoàng Khôi. Không bất ngờ nào hơn, vận động viên chủ nhà SEA Games 33 vẫn bị thần đồng 16 tuổi Việt Nam đè bẹp. Theo cộng đồng mạng, có lẽ nhìn thấy vận động viên Việt nhỏ tuổi, tưởng dễ ăn nên gặp trước. Nhưng ai ngờ lại gặp phải thiếu niên thích ăn lẩu Thái, vì vậy họ phải tìm con đường khác. Nhưng với chiến tích không phải dạng vừa, như vô địch U13 Thái Lan mở rộng 2022 và huy chương vàng đơn nam giải vô địch bowling các đội mạnh quốc gia 2024. Thiếu niên Trần Hoàng Khôi, học sinh lớp 11 tại một trường trung học phổ thông ở thành phố Hồ Chí Minh, ngoài chặng đứng giấc mơ huy chương vàng của đội chủ nhà, còn tạo ra cơn địa chấn trong giới với chiếc huy chương vàng SEA Games đầu tiên trong lịch sử bowling Việt Nam. Phạm Văn Nam, MMA. Đây có lẽ là trận thua tức tưởi nhất mà một vận động viên Việt Nam từng phải hứng chịu trên sàn đấu MMA. Suốt cả trận, võ sĩ Phạm Văn Nam liên tục ra đòn chính xác, ép góc, làm chủ hoàn toàn thế trận, khiến đối thủ Thái Lan gần như chỉ lo phòng thủ. Người xem có thể thấy rõ sự áp đảo về thế trận, tinh thần và hiệu quả thi đấu nghiêng hẳn về phía Việt Nam. Thế nhưng khi tiếng chuông kết thúc vang lên, điều khó tin đã xảy ra. Trận đấu bị chấm điểm hòa và võ sĩ Việt Nam bị xử thua chỉ vì nặng hơn đối thủ Thái Lan vài lạng. Một kết cục khiến không chỉ vận động viên mà cả khán giả đều sững sờ. Khoảnh khắc võ sĩ Việt Nam bật khóc ngay trên sàn đấu, làm ai cũng chạnh lòng, bởi mọi nỗ lực, mọi cú đòn áp đảo dường như trở nên vô nghĩa và cả sự uất ức khi cảm giác công bằng không còn hiện diện. Trên mạng xã hội, làn sóng bất bình nhanh chóng lan rộng. Nhiều người cho rằng trong những cuộc đấu như thế này, chỉ có knock out đối thủ Thái Lan thì vận động viên Việt Nam mới có cơ hội chiến thắng. Bởi nếu để trận đấu bước vào chấm điểm, phần bất lợi dường như đã được định sẵn. Chơi xấu.
Trong môn Pencak nơi thi đấu chủ yếu tính điểm, những màn triệt hạ đối thủ vốn không cần thiết. Thế nhưng trên sàn đấu SEA Games 33, võ sĩ Thái Lan Suthai Bunchik lại liên tục nhắm vào những vết thương đã có sẵn của võ sĩ Việt Nam Nguyễn Tấn Sang. Việc cố tình khai thác chấn thương đối phương không chỉ gây phẫn nộ mà còn đặt ra câu hỏi lớn về tinh thần thượng võ. Dù chịu đau đớn rõ ràng, Nguyễn Tấn Sang vẫn cắn răng thi đấu, vượt qua giới hạn thể chất để mang về tấm huy chương vàng ngay trên đất Thái. Đó là chiến thắng của bản lĩnh, của ý chí và lòng tự trọng của một võ sĩ thi đấu vì màu cờ sắc áo. Tuy nhiên, đi kèm với vinh quang ấy lại là những hình ảnh xấu xí khiến người xem không khỏi bức xúc. Khi võ sĩ Việt Nam nằm sàn vì chấn thương, trọng tài gần như thờ ơ, không có sự can thiệp kịp thời của nhân viên y tế. Và cũng không phải ngẫu nhiên mà ở những trận đấu khác, nhiều võ sĩ Việt Nam buộc phải đánh dồn ép, áp đảo tuyệt đối, gần như không cho đối thủ Thái Lan cơ hội ra đòn. Bởi họ hiểu rằng nếu để trận đấu trôi về chấm điểm, nguy cơ bị thiên vị là điều hoàn toàn có thể xảy ra. Và khi ấy, cách duy nhất để bảo vệ chiến thắng là đánh đến mức đối thủ không thể phản kháng. Đó không phải là gian lận, mà là phản ứng tự vệ của những vận động viên buộc phải chiến đấu trong nỗi lo công bằng bị lung lay. Hành vi gian lận nào của các vận động viên Thái Lan làm bạn cảm thấy khó tin và bức xúc nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!